Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 123, sau khi Vương Lâm dạy dỗ cho Hổ Bảo một bài học, anh ấy đã liền ra tay lấy mạng kẻ phản bội mà không chút lưu tình. Cùng lúc này, ở trước hắc tháp, cái lão Minh Uyên thì đã đứng trấn thủ từ bao giờ, ánh mắt lão ta nhìn chằm chằm vào Vương Lâm. Nhìn thấy đối phương, Vương Lâm khẽ lẩm bẩm nói, vấn đỉnh hậu kỳ sao? Không đúng, tu vi này đến từ bộ áo giáp trên người hắn. Lời này vừa dứt, Vương Lâm lập tức tung ra hai côn bài tẩy để giao chiến. Đầu tiên là Hóa Hoàng Tuyền, từ dưới mặt đất, vô số cột nước khổng lồ phóng lên tận trời cao, bao vây lấy lão già. Đối diện với nó, chỉ thấy lão già kia đã lên tiếng, thanh âm vang lên quát, để ta cho ngươi nếm trải uy lực thật sự của ma đạo chân chính. Dứt lời, lão già kia cầm cây gậy chống lưng trong tay mình, mạnh mẽ vung lên, ma khí hóa thành một bức tường cao vạn trượng, rồi liền nổ tung phá tan những cột nước mà Vương Lâm vừa dựng lên. Để tránh ma khí đánh trúng người, Vương Lâm từ trong dòng hoàng tuyền của mình cưỡi rồng phóng ra bên ngoài để ngạo nghễ. Tiếp theo, kiếm khí của Lăng Thiên Hậu phóng thích, một đạo kim mang từ mi tâm phóng ra, mang theo uy lực của một bậc tuyệt đại cường giả. Đối diện với nó, lão già Minh Uyên sững sờ, kinh hãi trước đạo kiếm khí có thể đạt tới mức toái niết tam cảnh nên tạm thời dừng bước. Tuy nhiên, ngay khi một đòn này xuất ra, thần niệm trong hư không đột nhiên lên tiếng hỏi, trường ấn kia của ngươi từ nơi nào học được? Nghe vậy, Vương Lâm lạnh lùng đáp, học từ tiên giới. Lời Vương Lâm vừa dứt, luồng thần niệm ra lệnh cho Minh Uyên quát, bắt lấy hắn, phải sống. Dứt lời, Minh Uyên lập tức nhận lệnh hô lớn quát, phong. Thanh âm vừa dứt, một cơn lốc cuốn phăng đá vụn tấn công đối thủ. Đối diện với nó, Vương Lâm điều khiển hoàng tuyền như nước biển ầm ầm đổ xuống để ngăn chặn và nuốt chửng cơn lốc. Thấy vậy phía bên kia, Minh Uyên quát, lôi. Dứt lời, trời đất u ám, một đạo hắc lôi từ khe hở mây đen giáng xuống. Thấy vậy, Vương Lâm sử dụng hoàng tuyền chỉ, đồng thời điều khiển con sông cuộn xoáy, mang theo luân hồi chi lực để triệt tiêu đạo sét này. Tuy nhiên, Minh Uyên vẫn chưa dừng lại, lão tiếp tục thi triển thuật gọi mưa đen. Đối diện với nó, Vương Lâm bước thẳng vào trong lòng con sông, hóa thân thành một con hoàng long khổng lồ. Tiếng gầm của hoàng long khiến mưa đen vỡ vụn thành hắc khí. Thế nhưng đến đây, Minh Uyên lại bất ngờ hợp nhất phong, vũ, lôi, điện, đồng loạt đổ ập xuống đại địa nhằm khống chế Vương Lâm. Đối mặt với đòn tấn công tổng lực của tu sĩ vấn đỉnh hậu kỳ, Vương Lâm tung ra át chủ bài cuối cùng để liều mạng. Đầu tiên, anh ấy vội túi trữ vật, triệu hồi tôn hồn phiên, tung ra 100.000 hồn phách và dung hợp tất cả vào con sông, tạo ra hoàng tuyền chi hồn. Sau đó, nó hóa thành một con hoàng long linh động, lao thẳng lên không trung với ý định nuốt chửng toàn bộ thần thông phong vũ lôi điện của lão giả. Chớp mắt, hai luồng sức mạnh khổng lồ va chạm, khiến thiên địa biến sắc, trời rung đất chuyển, viễn cổ chiến trường như bị lật tung, không trung nứt vỡ. Nhất thời, khi vô số hồn phách từ dưới mặt đất lao ra, nó liền bị Vương Lâm thu lấy. Đến đây, chỉ thấy Minh Uyên gầm lên trong sự phẫn nộ đến cùng cực, quát lớn nói, ma đao xuất thế. Tức thì, một thanh liêm đao tỏa ra ma diễm ngập trời, mang theo quy tắc siêu thoát thiên địa, làm không gian tán loạn. Thấy thế, Vương Lâm trực tiếp phóng ra kiếm khí Lăng Thiên Hậu để đối chọi với ma đao. Khoảnh khắc va chạm, thiên địa như bị xẻ đôi. Kết quả, ma ảnh và ma đao tan vỡ hoàn toàn, kiếm khí của Lăng Thiên Hậu bắn thẳng về phía hắc tháp. Thế vậy, Minh Uyên dù bị trọng thương nhưng buộc phải quay lại cứu hắc tháp. Đáng tiếc, khi kiếm khí bắn vào, hắc tháp liền nứt ra. Chứng kiến sự tình phát sinh lúc này, bộ áo giáp tán ma ở trong hắc tháp phẫn nộ, hắn ta thanh âm vang lên quát, Minh Uyên, ngươi khiến ta quá thất vọng. Lời vừa dứt, bộ áo giáp đen kia liền phóng ra ma khí xuyên thủng cơ thể của Minh Uyên, đồng thời ma khí cũng chiếm lấy cơ thể của hắn. Ngay khi ma khí chiếm toàn bộ cơ thể, nhất thời hư ảnh khổng lồ của Minh Uyên dưới sự điều khiển của áo giáp tán ma hiện ra. Sau đó, thanh âm vang lên quát, đã muốn tìm lấy án tử, bổn tọa sẽ thành toàn cho ngươi. Dứt lời, hư ảnh kia liền vung tay bắt lấy Vương Lâm, khiến anh ấy không thể dễ dụa, phải rất cố gắng dùng mọi thần thông, Vương Lâm mới thoát ra khỏi năng lượng khủng bố ấy và bỏ chạy. Tuy nhiên phía sau, hư ảnh Minh Uyên kia lại đuổi theo Vương Lâm không ngừng. Lâm vào đường cùng, Vương Lâm quyết định chơi một ván bài liều, anh ấy vung tay, nhất thời thân ảnh Diêu Tích Tuyết bị phong ấn liền hiện ra. Sau đó, anh ấy gấp gáp quát, nói ra phương pháp sử dụng huyết hồn đan, nếu không ta sẽ khiến ngươi phải nhục nhã ở đây. Nghe vậy, Diêu Tích Tuyết vẫn không chịu giao ra, thế nhưng Vương Lâm đã đến nước này, anh ấy quyết định không lưu thủ nữa. Ngay khoảnh khắc Vương Lâm chuẩn bị xử lý thì Diêu Tích Tuyết đã liền giao ra bí pháp để sử dụng huyết hồn đan. Đến đây, có được bí thuật, Vương Lâm bóp nát đan dược, dùng huyết sắc trong cơ thể vẽ phù văn lên mi tâm, rồi bắn ra xa ngàn dặm để làm vật dẫn tái sinh. Đồng thời, để tiêu diệt hư ảnh phía sau đang bám đuổi mình, Vương Lâm quyết định tự bạo. Nhất thời, theo tiếng gầm thét kinh người, vụ nổ có uy lực kinh thiên động địa, lấy Vương Lâm làm trung tâm tỏa ra. Cứ thế, thân thể Vương Lâm tan vỡ, nhưng trước khi biến mất, hắn tung một quyền chứa đựng toàn bộ đạo nghiệm và cổ thần chi niệm, đánh sập hoàn toàn hắc tháp, cắt đứt khả năng khuếch tán thần thức của đối phương. Chỉ nháy mắt sau, ở tại một vùng đất xa xôi, nhờ huyết hồn đan, Vương Lâm tái sinh từ giọt huyết sắc mình bắn ra lúc trước, ở cách đó ngàn dặm. Đến đây, anh ấy lập tức thi triển đại Nazi liên tục để tiến về Thiên Yêu Thành. Thế nhưng vừa tới nơi, đúng lúc này, đột nhiên phía sau truyền đến một trận tiếng thét đầy tức giận quát, ta muốn nhìn xem người có thể chạy đi nơi nào. Dứt lời, ở ngoài ngàn trượng phía sau Vương Lâm, hư ảnh của Lăng Thiên Hậu bất ngờ xuất hiện. Ngay sau đó, hắn lao về phía Vương Lâm.
Thấy vậy, Vương Lâm liền bỏ chạy, đồng thời trên miệng lẩm bẩm nói, kẻ này không phải Lăng Thiên Hậu, khí tức của hắn không giống. Lời vừa dứt, hư ảnh kia hiện ra, hắn nhìn chăm chăm Vương Lâm trầm giọng nói, như thế nào không chạy nữa sao? Dứt lời, đại thủ của hắn chụp về phía trước, 5 đạo ma khí tràn ngập ở đầu ngón tay. Nhìn nó lao tới, Vương Lâm liền hỏi, Lăng Thiên Hậu là gì của ngươi? Nghe thế, tay phải của người kia ngừng lại, trong hai mắt tràn ngập ma khí, lập tức có một tia mê man hiện lên hỏi, Lăng Thiên Hậu, cái tên thật quen thuộc. Thấy vậy, Vương Lâm thân mình nhanh chóng lui lại, trong mắt hàn mang lóe lên quát, Đại La Kiếm Tông, Kiếm Tôn Lăng Thiên Hậu. Lời vừa dứt thì phía bên kia, người kia từ chỗ mi tâm đột nhiên xuất hiện một cái bóng của ma hồn tán ma hung ác, trừng mắt nhìn Vương Lâm. Cảm giác nguy hiểm, Vương Lâm liền gầm lên, tiếng hét vang vọng khắp thành quát, Cổ yêu. Thanh âm này vừa dứt, một cỗ sát ý cường đại đột nhiên từ trong Thiên Yêu Thành quét ngang mà ra, rồi buông xuống ở trước người Vương Lâm. Đồng thời, thanh âm vang lên nói, người đã đến chậm 10 năm, mượn ngươi ít huyết sắc để dùng một chút. Dứt lời lại giống như trước kia, hư ảnh Vương Lâm cùng Cổ yêu Bối La hòa vào làm một, hai người đứng sừng sững giữa trời. Thấy thế, ở phía đối diện, ma hồn kia thanh âm vang lên quát, Bối La, ngươi dám ngăn cản ta? Ngươi chỉ là một trong cửu tán ma dưới trướng cổ ma, ta làm sao không thể ngăn cản ngươi? Dứt lời, hai người lao vào nhau giao chiến, chỉ trong nháy mắt, ánh mắt Cổ yêu chợt lóe lên, thân hình hắn và tán ma đã phóng lên trời cao. Cũng từ đây, Cổ yêu và tán ma chính thức bước vào một hồi đại chiến. Nhất thời, từng trận thanh âm ầm ầm từ không trung truyền ra, trong đó lại càng khi thì ma diễm ngập trời, khi thì yêu khí tung hoành. Trong khi Cổ yêu và tán ma đại chiến trên không trung suốt 3 ngày, Vương Lâm khoanh chân tĩnh tọa khôi phục cơ thể. Nhìn những thần thông khai thiên tích địa của hai đại cường giả, Vương Lâm trong nháy mắt đã thức tỉnh những ký ức truyền thừa cổ thần của Đồ Ti. Cùng lúc đó, tại nơi rất xa, bản tôn tóc hồng của Vương Lâm cũng đồng thời mở mắt, thực hiện các ấn quyết tương tự, thu nạp linh lực khổng lồ từ lòng đất. Trở lại với trận chiến gay cấn, vào thời điểm trận chiến ngã ngũ, Vương Lâm quyết định ra tay, hắn tung ra một chiêu thức hỗn hợp chưa từng có. Đầu tiên, anh ấy rút sông Hoàng Tuyền lên làm vật chứa, ném vào đó tất cả pháp bảo. Đầu tiên là Tôn Hồn Phiên, Cấm Phiên, Tiên Kiếm, Loan Đao, Côn Cực Tiên, đồng thời dùng 13 vạn sát lục chi khí làm lớp bảo vệ thân thể. Sau đó, Vương Lâm hóa thành một đạo hoàng mang rực rỡ, xông thẳng vào sương mù chiến đấu. Tán ma khinh miệt tung một quyền định đánh tan Vương Lâm, nhưng lại kinh hoàng nhận ra uy lực của đòn tấn công hỗn hợp này. Sự khựng lại của tán ma tạo cơ hội cho yêu mang của Cổ yêu ập đến luyện hóa. Bị dồn vào đường cùng, tán ma buộc phải dùng kế thí xe dự tướng. Hắn vứt bỏ thân xác đâm đoạt hồn khiến thân xác này thối đát và rơi xuống đất, thu hồi ma hồn vào bộ khải giáp. Dù bị yêu mang luyện hóa mất 9 phần ma khí, bộ khải giáp bao bọc ma hồn vẫn liều mạng xông ra khỏi vòng vây để tẩu thoát. Đáng tiếc, áo giáp được ma khí bao bọc, dưới sự tấn công, ở trong sự luyện hóa không ngừng của yêu mang, gần như hao hết 9 phần ma khí, cuối cùng đã xông ra được. Khi bộ khải giáp của tán ma vừa xé gió lao ra định tẩu thoát, Vương Lâm đã tính toán từ trước, tung người chụp lấy, thân hình mình dụ hắn đoạt xá. Tuy nhiên trước đó, Vương Lâm đã chủ động kích phát dư uy của Thăng Tiên Quả, đẩy bản thân vào trạng thái cuồng bạo cực hạn để bảo vệ nguyên thần. Đến khi ma hồn của tán ma chui vào cơ thể Vương Lâm muốn đoạt xá thì nguyên thần đã được bảo vệ. Thế nhưng, cũng vì tán ma chui vào, cơ thể Vương Lâm đột nhiên bị một tầng giáp đen bao phủ, mắt rực hồng mang đấu tranh với ma hồn của tán ma trong cơ thể. Cổ yêu Bối La nhìn thấu tâm kế của Vương Lâm thì phối hợp quát, tốt, đây là số phận của ngươi, ta liền thành toàn cho ngươi. Nói xong, Cổ yêu liền mang cơ thể Vương Lâm rời đi. Và liệu rằng tiếp theo, trận chiến trong tầm 124 còn gay cấn thế nào? Theo dõi tiếp trên kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!